khi mua danh tính được vài năm, tôi là người đứng đầu bảng xếp hạng giáo quan, lại bị một cô nàng rượt đuổi tận 800 dặm ngay lúc tuyệt vọng nhất. Tôi đành phải sử dụng danh tính kẻ đánh bạc. Ta muốn cực mạng với cô. Chào mừng hai vị đã đến với nghịch mệnh đồ lầu. Thưa ngài đánh bạc, đây là sảnh sơ cấp. Cách chơi không do ngài chỉ định, mà do đổ lầu sắp xếp ngẫu nhiên. Sảnh sơ cấp cũng tốt, không phải sơ cấp thì ma thuật thủ trái làm sao thi triển được. Sau khi Diệp Phàm gật đầu xác nhận, một bộ bài tây xuất hiện trên tay hắn, rồi tung ngẫu nhiên lên bàn bạc. Mời hai vị chọn 3 lá bất kỳ. Quy tắc trò chơi lần này là xỉ tố 3 lá. Thứ tự độ lớn là bộ 3 xám. Thùng phá sảnh, thùng, sảnh, đôi, rác. Lưu ý trong các lá đơn có bộ đặc biệt 235. Có thể ăn được bộ 3. Mời hai vị bắt đầu rút bài. Để đảm bảo công bằng, mỗi người rút một lá, luân phiên rút bài. Thưa ngài đánh bạc, mời ngài trước. Vật phẩm, bài tây nghịch mạnh đến quy tắc khí nhị giai. Quy tắc, người lật bài trước sẽ có bộ 235. Người lật bài sau sẽ có bộ 3. Có thể sửa đổi, vừa vào trận đã người bài hợp nhất rồi sao? Tốt lắm, hóa ra thắng thua đều được định sẵn cả rồi. Như vậy thì ai lật bài trước mới là điều quan trọng. Tất nhiên đối với ta mà nói thì cũng không quan trọng lắm. Đừng có chơi bẩn đấy. Lá bài trên tay ta nhất định sẽ là thứ ta muốn. Thưa ngài đánh bạc, vì đây là bộ bài ngài mong muốn, vậy mời quý cô đây lật bài trước nhé. Xong bà các người định xem ngài đánh bạc này là kẻ ngốc để dắt mũi phải không? Cái lũ nghịch mệnh đổ lầu đáng ghét này. Các người chuyên đi hố kẻ đánh bạc à? Người chia bài bị Diệp Phàm nhìn chằm chằm đến mức nổi da gà. Hắn mơ hồ có một cảm giác vị khách lần đầu đến chơi này dường như đã phát hiện ra điều gì đó, nhưng thấy Diệp Phàm không lên tiếng phản bác, hắn tiếp tục thực hiện quy tắc của đồ lầu. Tiểu thư, mời lật bài. Anh cách không chút do dự, trực tiếp lật lá bài đầu tiên của mình lên, lá 2 bích. Lá bài này vừa ra, sắc mặt cô ta lập tức trắng bệch. Dù chỉ mới là lá đầu tiên, nhưng rõ ràng đây là một khởi đầu xui xẻo. Cô ta đã bốc trúng lá nhỏ nhất. Mời ngài đánh bạc. Hóa ra lật bài cũng phải lật từng lá một sao. Cái đồ lầu này đúng là biết cách thao túng tâm lý. Nếu các người đã thích chơi, vậy thì chơi cho ra trò thôi. Cùng chứng kiến một màn ma thuật vĩ đại nào. Anh cách liền lật lá thứ 2, lá 5 cơ. Diệp Phàm không chút ngắc quãng lật lá bài của mình, lá át bích. Áp lực lại đè nặng lên anh cách. Lúc này mặt cô ta xám xịt như tro tàn. Theo tình hình hiện tại, muốn thắng thì cô ta bắt đầu phải lật ra lá 3. Đồng thời bên Diệp Phàm phải lật ra thêm một lá át nữa. Chuyện như vậy sao có thể xảy ra chứ? Xác suất quá nhỏ bé. Tiểu thư, mời lật bài. Nếu không có thể sẽ xảy ra vài chuyện không hay đâu. Anh cách oán hận nhìn người chia bài. Từ từ lật lá bài cuối cùng trước mặt mình lên. Là 3 chuồn, bài của cô ta là bộ 235, cũng có nghĩa là cô ta vẫn còn cơ hội thắng. Ngài đánh bạc, tỷ lệ thắng của ngài vẫn rất lớn đấy. Ái cha, lời này ngươi tin không? Ngươi chắc chắn là không tin rồi, nhưng ta cũng không tin đâu. Ha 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 ha. Ngại quá mọi người ơi. Tôi là bộ đôi nhé. Nhường rồi. Ngươi chơi bẩn. Là 3 chuồn rõ ràng đang ở chỗ ta. Tại sao chỗ ngươi cũng có 3 chuồn? Đúng rồi nhỉ. Ta là 3 chuồn. Tại sao cô cũng có một lá vậy? Cô em chia bài xinh đẹp. Tiểu thư, cô có thể giải thích cho tôi một chút không? Thưa ngài đánh bạc, xin đợi một lát để tôi kiểm tra lại 2 lá bài này. Đang thẩm định thành công. Không có hành vi chơi bẩn nhé. Chẳng lẽ một bộ bài lại xuất hiện 2 lá 3 chuồn sao? Thế này mà còn bảo không chơi bẩn, vậy thế nào mới tính là chơi bẩn đây? Đây mới là ngày thứ 2 tôi làm người chia bài thôi mà. Cũng là ván thứ 2 tôi cầm trịch. Bây giờ phải làm sao đây? Số 36. Đột nhiên trong tai nghe của hắn chuyển đến âm thanh. Số 36 chính là mã số của người chia bài này. Anh cách nhìn người chia bài kiểm tra lại 2 lá bài, có chút lo lắng, nhưng phần nhiều là nhẹ nhõm. Cô ta nghĩ Diệp Phàm đã chơi bẩn. Ván này cô ta chắc chắn thắng, còn Diệp Phàm thì tỏ vẻ đầy tức giận. Để hai vị đợi lâu rồi, thứ mà hai vị vừa sử dụng là loại bài nghịch mệnh mới ra mắt của đồ lầu chúng tôi. Nó rất khác so với phiên bản cũ. Việc xuất hiện 2 lá 3 chuồn là chuyện bình thường, cho nên ván này ngài đánh bạc thắng. Ngươi nói láo, kết quả này ta không phục. Rõ ràng là do sòng bạc các người vô năng, lại bắt ta phải gánh chịu kết quả này. Ta phải chắc chắn là cô ta đã bay màu rồi chứ. Ha ha, ngài đánh bạc, ngài khéo đùa quá. Ta muốn cực mạng với cô là nói về mạng của ngài. Mạng của ngài và đối phương không có liên quan gì nhau, cho nên việc người ta còn sống hay đã hẹo cũng chẳng liên quan gì đến ngài. Cái hệ thống quỷ quái này, lần sau ngươi có thể ghi chú rõ ràng dùng ta được không?
Hừ, nếu ta đã cực mạng rồi, chẳng lẽ đối phương không phải bỏ thứ gì lên bàn cực sao? Tất nhiên là không phải rồi. Thưa ngài cực mạng thì đối phương đương nhiên cũng cực mạng. Có điều cái mạng này không phải cực cho ngài, mà là cực cho chúng tôi cơ. Tóm lại là tất cả chúng tôi đều đem mạng cực cho các người. Còn bản thân thì chẳng được cái gì à? Tiên sinh đừng vội, hãy nhìn vào phần thưởng ván cực lần này của ngài đi. Ngài sẽ biết mình nhận được gì từ sòng bạc thôi. Chúc mừng ngài đã thắng ván cực nghịch mệnh. Sảnh sơ cấp, ngài nhận được 100.000 tiền quy tắc. 1 đồng xu hồi sinh, ngài có thể sử dụng trước khi một ván cực bắt đầu. Đem thế chấp đồng xu hồi sinh cho sòng bạc nghịch mệnh để thay thế cho một mạng sống của chính mình. 100.000 tệ cộng thêm một lần miễn trừ trong ván cược. Chơi một ván game mà được phần thưởng thế này cũng khá ổn. Huống hồ mình còn tránh được một cuộc truy đuổi. Tại sao ngoài đồng xu hồi sinh còn có thêm một khoản tiền nữa thế? Mỗi ván game ở sòng bạc nghịch mệnh đều được phát sóng trực tiếp. 100.000 tiền quy tắc ngài nhận được có thể coi là tiền hoa hồng từ livestream. Vậy bây giờ tôi có thể đi được chưa? Thưa ngài đánh bạc, quản lý của chúng tôi muốn gặp ngài một lát. Không biết ngài có thể bớt chút thời gian không? Dẫn đường đi, chẳng còn cách nào khác. Cái sòng bạc chín chóc này chơi xong chẳng thấy nút thoát đâu. Bây giờ tình thế bắt buộc thôi. Mời ngài đánh bạc đi bên này. Sau khi mua danh tính cảnh viên, tôi ở nghịch mệnh đổ lầu cùng người khác cực mạng, dựa vào ma thuật thủ trái để thắng cuộc. Cứ ngỡ là có thể an toàn rời đi, lại bị người quản lý sòng bạc nhắm trúng. Chào ngài đánh bạc. Tôi là người quản lý sảnh số 7, Vương Hàm Nguyệt. Chào cô, tôi là cảnh viên Diệp Phàm đây. Tiểu Hàm, em lui xuống trước đi. Vâng, chị Nguyệt. Cậu em cảnh viên ơi. Chào em, để chị nói cho em nghe một bí mật nhé. Chị đây còn có một người anh trai nữa. Anh ấy tên là Vương Nguyệt Thịnh, là cục trưởng cục cảnh sát đấy nhé. Đúng là vào nhầm hang cọp rồi. Chị ơi, em biết lỗi rồi. Ngẩn ra đó làm gì? Lại đây ngồi đi. Em đâu có dám lại gần chứ. Cứ tưởng là người phụ trách khu vực thôi. Ai dè lại đụng trúng người nhà sếp lớn, phải chuồn lẹ thôi. Hê hê, em còn có việc gấp. Hay là để lần sau nói chuyện nhé. Ha ha, sao thế? Sợ chị đây trâu già gặm cỏ non à? Ha ha, đương nhiên là không phải rồi. Tầm cỡ như chị Nguyệt thì thiếu gì người theo, sao có thể để mắt đến loại xấu xí như em được. Diệp Phàm thấy Vương Hàm Nguyệt không có ý định cho mình đi, cũng đành phải lại ngồi xuống xem cô ta muốn làm gì. Nếu chị thật sự để mắt tới em, thì em có đồng ý không hả cậu em? Không trêu em nữa. Chị gọi em đến đây vốn là muốn hỏi em có muốn làm việc dưới trướng chị không, nhưng giờ xem ra em đã có chỗ tốt hơn rồi. Chuyện này không nhắc đến nữa. Diệp Phàm nghe xong, đối với ý định của Vương Hàm Nguyệt thì hắn tự hiểu. Sòng bạc thường cần những cao thủ chơi bẩn để trấn giữ. Vậy nếu tôi đến chỗ chị, thì lương bổng thế nào? Em thấy chị đây thế nào? Chị rất tốt. Nhưng thôi bỏ đi. Tôi có thể đi được chưa? Cái cậu này thật là chọc vào yêu tinh này làm gì không biết. Đi đi, theo lời Vương Hàm Nguyệt vừa dứt, một cánh cổng bỗng nhiên xuất hiện. Diệp Phàm nhìn thấy cánh cổng mà cứ như thấy cứu tinh. Cậu em này, chơi cờ bạc là phải nắm chắc 10-10 đề nhé. Nếu có thể thắng mãi thì sẽ có những bất ngờ ngoài ý muốn đấy. Diệp Phàm nghe thấy vậy, định quay lại hỏi thêm cho rõ, nhưng cánh cổng trước mắt đột nhiên truyền ra một lực hút, ép buộc hắn phải bước vào trong. Đợi sau khi Diệp Phàm rời đi, Vương Hàm Nguyệt khẽ cử động, một màn hình hiện ra trước mắt cô ta. Hình ảnh đang phát đi phát lại, cảnh tượng Diệp Phàm lật ra là 3 chuồn. Một cảnh viên có danh tính có thể ảnh hưởng đến quy tắc xác suất, lại là kẻ đánh bạc được nghịch mệnh đổ lầu chọn chúng. Chưa biết chừng còn có bài tẩy nào khác, cũng không biết là nhân tài trẻ tuổi do nhà nào bồi dưỡng nữa. Diệp Phàm cảm thấy trời đất quay cuồng một hồi, phát hiện mình đã trở lại nơi vừa hô lên. Cô ta muốn cực mạng với cô, tiếc là cảnh con người mất. Bây giờ chỉ còn lại một mình hắn. Người tiếp theo, mặc dù cảm giác cái cơ chế chim chóc này đang nhắm vào mình, nhưng lỡ như thật sự là do đen thôi thì sao? Đi kiếm thêm một tên giáo quan nữa xem nào. Nếu còn xảy ra vấn đề nữa, chắc chắn là cái cơ chế này đang chơi xỏ mình rồi. Huynh đệ dừng bước đã, chỗ tôi phát hiện ra một cứ điểm của tân sinh viên này. Đây là một gã to con cầm theo dụng cụ đặc biệt lớn. Diệp Phàm lại dùng bài cũ soạn lại, vẫn dùng chiêu phát hiện nơi tập trung tân sinh viên để lừa gã dẫn đường. Ồ, đại ca, anh đi theo tôi. Đúng là đồ ngốc, dám để tôi đi phía sau dẫn đường. Đã tự nguyện để lộ sơ hở cho tôi, thì không tặng một phát đồ chơi thì thật có lỗi với cơ hội này.
Xử lý xong việc lớn này, Diệp Phàm tìm một căn nhà hoang an toàn chui vào. Thật lòng mà nói bây giờ hắn chẳng muốn động đậy nữa. Chẳng còn động lực gì cả. Xử lý giáo quan thì không kiếm được thẻ chiến lực, bảng xếp hạng thì vẫn vững vàng ở vị trí số 1, chẳng có ai vượt qua nổi mình đâu. Còn làm cái quái gì nữa, nghỉ ngơi thôi. Mà nói đi cũng phải nói lại, cái ông cục trưởng Vương này sao thế nhỉ? Đã mấy ngày rồi mà chẳng thấy tăm hơi đâu. Cũng chẳng biết có tin tức gì không. Sau khi lẩm bẩm oán trách Vương Nguyệt Thịnh, Diệp Phàm lăn ra ngủ. Cả ngày đi săn lùng giáo quan thế này, hắn cũng cảm thấy kiệt sức rồi. Người bên trong nghe cho rõ đây, người đã bị bao vây rồi. Khôn hồn thì mau ra đầu hàng đi. Hả? Tôi là ai? Đây là đâu thế này? Tiếng hét bên ngoài vẫn tiếp tục. Xem ra không phải là mơ rồi, có người bao vây mình thật à? Anh Vinh, chắc là không nhầm chứ? Bên trong làm gì có người? Có người, chắc chắn có người. Bản đồ không thể sai được. Đại ca, hay là mình xông thẳng vào xử lý hắn luôn đi. Xông cái đầu người ấy, đám giáo quan này đều là những kẻ siêu phàm. Vào trong cái không gian nhỏ hẹp của tòa nhà đó, chúng ta chẳng khác nào cá nằm trên thớt. Chỉ có ở nơi trống trải thế này, chúng ta cùng ùa lên mới có thể hạ được hắn. Trong lúc hai người đó đang bàn bạc, Diệp Phàm cũng đã nhìn rõ rồi, đám này không nằm trong số những người từng báo cáo công việc với hắn. Nếu đã như vậy, thì tiện thêm một mẻ bạn học nữa vậy. Ha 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 ha. Một tập không đủ xem, vào trang cá nhân xem thêm 3 tập nữa nhé.